lại kiến thức bài cũ với hình thức là các em hái hoa, tức là các em chọn bông hoa bất kỳ mỗi bông hoa sẽ có một cái câu hỏi hoặc là một cái mệnh đề ở trong bông hoa, các em tùy chọn, các em chọn câu nào thì thầy sẽ bấm vào đó và các em sẽ trả lời từ câu hỏi. Các em rõ chơi chưa? Mình mời một các bạn mời nhóm tất cả. Mình chọn số 2. Mình là số 2. Câu 2, em hãy kể những việc làm góp phần bảo vệ bầu không khí trong sạch. Không khí bị ô nhiễm bởi các loại khói, các loại bụi. Ai có thể chia sẻ? Mời Kiều Trang. Mình xin có ý kiến khác. Việc làm để góp phần bảo vệ bầu không khí trong sạch là xử lý phân rác hợp lý, giảm lượng rác thải. Mời hai bạn ngồi xuống. Mình cùng nhất trí với ý kiến của hai bạn. Mời Kim Yến. Mình chọn câu số 1. Câu 1, nguyên nhân nào làm cho không khí bị ô nhiễm? Nguyên nhân làm cho không khí bị ô nhiễm là do các khí độc, khí thải do các nhà máy thải ra. Mời bạn khác chia sẻ. Mình mời bạn Thư. Mình cũng có ý với ý kiến của bạn Kim Tiến. Mời bạn ngồi xuống. Mình cùng nhất trí với ý kiến của hai bạn. Còn một câu cuối cùng. Mời nhóm Võ Kiến. Mình chọn bông hoa số 3. Bạn là người may mắn được nhận một món quà. Và câu hỏi số 3 là câu hỏi may mắn và bạn Ngọc Mai là đã nhận được câu hỏi may mắn. Bạn Hải Yến, mời bạn Hải Yến lên nhìn phần quà của lớp. Đề nghị cả lớp là vỗ tay để chúc mừng bạn Hải Yến. Các thầy giáo thân khởi động ôn lại bài cũ đã xong với thầy giáo bao ban mới. Thầy cảm ơn nhé. Như vậy qua cái hoạt động khởi động của em, thầy các em là đã có nắm bài. Tuy nhiên là thầy xin lưu ý lại các em là hai câu hỏi rõ ràng, là một bên là nguyên nhân dẫn đến không khí bị ô nhiễm và một bên là những cái việc làm để giữ cho bầu không khí được trong sạch. Thì các em là bạn Ngọc Mai đang còn là nhầm lẫn giữa cái nguyên nhân và cái việc làm, thì các em cần phải chú ý. Khi hỏi thì các em cố gắng phải mạnh dạn trả lời và dẫn dắt cái nội dung mà câu hỏi vào cái câu trả lời của mình để làm cho câu hỏi của mình sinh động hơn. Các em về nhà phải cố gắng phát huy thêm. Bây giờ là phần khởi động của các em là xong. Em mời các em chúng ta chuẩn bị để bước vào bài học mới. Trước khi vào bài học mới, thầy hỏi cả lớp chúng ta ai cũng có một đôi tai, đúng chưa nào? Thậm chí là có bạn có nhiều đôi tai rất đẹp nữa. Vậy thầy có một câu hỏi, đôi tai các em không biết làm gì? Thầy mời bác Pháp. Đôi tai của chúng ta nghe âm thanh. Thầy mời một ý kiến khác nữa. Thầy mời Thư Trang. Đôi tai của chúng ta dùng để nghe thầy giảng bài. Đôi tai dùng để thầy giảng bài. Thầy mời một ý kiến khác. Thầy mời ý kiến của Ngọc Mai. Đôi tai của chúng ta dùng để nghe nhạc. Còn ý kiến nào nữa không? Thầy mời Mỹ Trang. Đôi tai của ta để nghe bạn chia sẻ bài. Đôi tai nữa. Còn có gì nữa nào? Ai còn nghe là gì nữa? Thầy mời Mỹ. Thầy đôi tai của chúng ta của em để nghe lời của mẹ. Rồi để nghe lời của mẹ, biết nào? Như vậy là đôi tai dùng để nghe những âm thanh, nghe những lời thầy giảng bài, nghe bạn nói chuyện, nghe được tất cả nhờ đôi tai mình mới có cuộc sống, mình mới có ý nghĩa hơn, dùng để học tập. Vậy âm thanh
do cái gì phát ra để chúng ta nghe được, đúng nhá. Và nguyên nhân nào dẫn đến việc phát ra những âm thanh từ các mà các em nghe hàng ngày, thì thầy trò chúng ta sẽ đi vào cái bài 41 về bài âm thanh. Thì mời các em chuẩn bị luôn học bài. Chúng ta trở lại đã học. Bây giờ thầy Anh gọi ra hả? Một hai. Ai gọi chuyện khác không? Đôi tay. Hai chuyện và gọi chuyện mà được tiếng hay là ba. Ai gọi chuyện khác nữa? có đấy thầy có. Để chim vô kiện thầy. Tiếng cùng kéo nữa ná. Tiếng quan ra cái. Ở đây nó sóng biên chứ đâu không được. Sóng biên. Như vậy thời gian 1 phút để các anh chia sẻ đã xong. Bây giờ thầy mời Hưng nào, anh sẽ chia sẻ với bạn đã nghe được âm thanh gì? Hôm nay em được xe cộ. Xe cộ, anh mời bạn khác. Hôm nay em nghe được tiếng hót. Mình mời bạn Thi Linh. Hôm nay em nghe được tiếng thầy giáo giảng bài. Mời Thu Trang. Hôm nay em nghe được tiếng hót. Mình mời bạn Văn Thốc. Hàng ngày em nghe tiếng trống ở trường. Mời bạn Vi. Hôm nay em nghe tiếng ra lại. Rồi, thầy cảm ơn các em. Như vậy là các em đã chia sẻ và đã nói lên được những cái âm thanh mà mình nghe được. Bây giờ là hôm qua thầy đã yêu cầu các em là chuẩn bị một cái số đồ dùng để chuẩn bị cho tiết học. Bây giờ các em hãy lấy đồ dùng của mình ra và tìm cách để làm cho những cái vật dụng của mình phát ra âm thanh. Các em biết chứ nào? Rồi, các em chuẩn bị ra và tìm cách để làm cho phát ra âm thanh. Làm. Rồi các em tiến hành làm cho mình chuẩn bị phát thanh âm thanh đấy. Em làm như thế nào để không? Như vậy là thầy tất cả em đã tạo ra mình được rất nhiều âm thanh và tạo thành những cái giai điệu trong lớp rất hay đúng thế nào. Vậy bây giờ thầy hỏi các em, thầy mời chúng ta em lên bảng em nói cho các bạn biết em làm thế nào để cái đàn của em phát âm thanh. Mình có một cái đàn. Mình để vào chỗ phát ra âm thanh. Các bạn đã nghe thấy âm thanh chưa? Rồi. Mình mời bạn Kim Miễn. Em có 2 loa bút, em có 2 loa bút cho nhau tạo ra âm thanh. Mình mời bạn Hiếu Trang. Em có 2 cái nước, em gõ vào nhau tạo ra âm thanh.
vậy là cả em đã nghe các bạn trình bày cái cách mà làm các cái vật dụng của mình để tạo ra âm thanh. Có rất nhiều cách, thầy ví dụ thầy vỗ tay có phát âm thanh không nào? Hoặc là thầy dùng cái thước thầy gõ nhẹ lên để phát ra âm thanh. Hoặc là gì thầy nói nhẹ với bạn gì thì trong cổ thầy cũng đã phát ra âm thanh. Vậy cả em đã nghe âm thanh, đã làm cho vật phát ra âm thanh. Vậy tại sao các vật lại phát ra âm thanh? Thì đây là một cái câu hỏi mà thầy trò chúng ta cần phải nghiên cứu tìm tòi để trả lời cho câu hỏi này. Vậy Hân ạ, tôi xin lỗi đấy. Tại sao để mọi vật đấy được phát ra? Tại sao mọi vật có thể phát ra âm thanh? Thì để làm trả lời được câu hỏi này, thầy cho chúng ta sử dụng cái phương pháp học tập là bàn tay làm bột để ghi tin câu trả lời đó ở trên bảng. Các em đã sẵn sàng chưa nào? Được khi đi vào công việc thứ nhất. Để làm việc này, thầy đã đưa ra hai cái thí nghiệm. Đây là thí nghiệm thứ nhất. Thầy mời bạn siêu tá đọc thí nghiệm thứ nhất đó cho các bạn nghe. Thí nghiệm 1, đắp cuốn giấy lên mặt trống rồi gõ trống và quan sát. Một khi trống phát ra âm thanh, các mẩu giấy có hiện tượng gì? Nếu gõ mạnh hơn thì mặt trống như thế nào? Hai, khi gõ trống và đặt tay lên mặt trống, trống có còn kêu và rung nữa không? Các em nghe rõ chưa? Dạ. Và thí nghiệm thứ hai chúng ta sẽ tiến hành như sau. Thầy mời G nào đọc to cho cả lớp cùng nghe nào. Thí nghiệm 2, đặt tay lên cổ và nói xem tay có cảm giác như thế nào. Các em đã rõ hai thí nghiệm chưa nào? Dạ rồi. Bây giờ các em dựa vào hai cái thí nghiệm này, các em hãy dự đoán cho thầy qua thí nghiệm này kết quả sẽ xảy ra như thế nào, đúng chưa nào? Và các em lấy vở ra viết cái dự đoán của mình vào trong vở thế này. Dự đoán kết quả như sẽ xảy ra ở thí nghiệm 1 và thí nghiệm 2. Dự đoán điều gì sẽ xảy ra nếu như quá cái gì chẳng lên nó dưới đấy. em ghi thì dự đoán cho thí nghiệm 1 dựa vào cái nội dung ở đấy là khi gõ tạo ra đây là cái một cái dự đoán nhé, dự đoán thí nghiệm 1 thí nghiệm 2. Dựa lên đấy tí phát ra đây các một nhiều từ gì anh ghi các cái dự đoán những cái điều xảy ra ghi làm sai. Làm cho nhóm Hải Âu thì sao ạ? Thời gian các em dự đoán cái kết quả là xong. Bây giờ thầy mời một số bạn điền lên chia sẻ cái kết quả dự đoán của mình chung với cả lớp. Thầy mời thứ Trạm. Kết quả dự đoán của em như sau. Bỏ Thí nghiệm 1, gõ trống, trống sẽ kêu, các cuốn giấy sẽ rung. Nếu ta có mạnh hơn thì trống sẽ kêu to hơn và sẽ rung mạnh hơn. Khi ta gõ trống, ta đặt tay lên sẽ không
mời một cái ý kiến của cái nhóm khác. Thầy mời cái kết quả của nhóm thứ ba là trình bày kết quả dự đoán của mình là to lên cho các bạn cùng nghe. Đại diện cho nhóm số K, em xin trình bày kết quả thí nghiệm của nhóm số K. Khi gõ trống, trống sẽ kêu, càng gõ mạnh, trống sẽ càng kêu to hơn. Các vùng dãy chuyển động, nếu gõ và đặt tay lên thì trống không kêu và các vùng dãy sẽ không rung nữa. Thí nghiệm 2, khi nói và đặt tay lên cổ sẽ có cảm giác rung ở cổ. Cái là nghe cái kết quả dự đoán của nhóm thứ cái đấy nè. Thầy mời kết quả của nhóm Cha Ma là nhóm Cha Ma có kết quả dự đoán như thế nào là Kết quả dự đoán của môn số thí nghiệm 1, khi gõ trống sẽ kêu, các vùng dãy đứng yên, gõ to trống kêu to hơn. Thí nghiệm 2, khi đặt tay lên cổ và nói tay có cảm giác nóng lên. rồi, cảm ơn em. Thầy mời nhóm Gò Kiến. Kết quả thí nghiệm của nhóm em như sau. Dự đoán Kết quả thí nghiệm dự đoán của nhóm em như sau. Thí nghiệm 1, khi gõ trống, trống sẽ kêu, các vùng dãy sẽ rung động. Nếu gõ mạnh thì các vùng dãy sẽ rung mạnh hơn. Khi trống đang kêu và đặt tay lên mặt trống thì trống không kêu nữa và các vùng dãy sẽ không rung nữa. Thí nghiệm 2, khi nói và đặt tay lên cổ thì tay có cảm giác rung. thầy cảm ơn em. Như vậy qua ba bộ cái kết quả thì thầy thấy là cái dự đoán có cái điểm chung với nhau, đó là khi ta gõ vào trống thì trống sẽ kêu nhá, và về cả cái vùng giấy ở trên trống là rung. Nhưng cũng có một cái số ý kiến là dự đoán khác nhau, đó là ví dụ là có bạn là nói về khi ta đặt tay lên trên trống thì trống không kêu, nhưng mà cũng có người thì nói ra là gì, đặt tay ở cổ thì cổ sẽ nóng, cảm giác tay sẽ nóng, hoặc là có nhóm là cảm giác là khó nói, được chưa nào? Vậy đó là dự đoán của các em. Về trong các cái dự đoán, quá trình dự đoán thì các em có thắc mắc về vấn đề gì không? Khi để các em trả lời được câu đó, các em có những cái thắc mắc gì? Thầy mời tên Mai. Dạ, ok. Câu hỏi thắc mắc của em là tại sao trống gò mạnh hơn lại trống lại mạnh hơn? Là gì? Là biết không? Thầy mời Tài. Câu hỏi thắc mắc của em như sau: vì sao đặt tay lên trên cổ thì tay có cảm giác rung? Vì sao đặt tay lên cổ thì có cảm giác rung? Nhớ là đó là một cái thắc mắc. Thầy mời không? Vì sao đặt tay lên cổ nó sẽ không, vì sao nó lại có nói. Vì sao mà đặt tay lên cổ cảm giác khó nói? Đó là cùng một cái thắc mắc cần phải giải quyết. Thầy mời cái miệng đó. Câu hỏi thắc mắc của em như sau: vì sao khi gõ trống trống lại kêu? Vì sao khi gõ trống lại kêu? Ý nào? Phi Linh đó. Câu hỏi thắc mắc của em như sau: vì sao khi gõ trống các vùng dãy lại rung lên? Còn ý kiến nào nữa? Thầy mời Huy. Câu hỏi thắc mắc của em là tại sao khi ta đặt tay lên ở cổ còn có cảm giác rung ở tay? Câu có đúng rồi, có một bạn cũng đã đưa câu hỏi thắc mắc của bạn Huy rồi, đúng không? Hoàng là câu thắc mắc ý kiến gì nào? Câu hỏi thắc mắc của em: vì sao khi gọi trống đặt tay lên thì trống không kêu nữa? Đúng, đó là một cái ý kiến thắc mắc mà chúng ta cùng cần phải giải quyết. Vậy để cho thầy cảm ơn em, để giải quyết những cái thắc mắc của các em thì bây giờ các em đề xuất cho thầy phương án nào để mình đi giải quyết các thắc mắc đó nào. Ai có cái phương án gì nào? Thầy mời Thùy Linh nào. Dạ thưa thầy, em có phương án là thí nghiệm. Là thí nghiệm. Ai có phương án khác nữa? Thầy mời Thùy Trang. Dạ là hỏi thầy cô giáo. Phương án là hỏi thầy cô giáo. Ai còn có phương án gì khác nào? Thầy mời Hưng nào. Thưa thầy đã tìm hiểu trong sách À. giáo khoa.
Đúng, đó cũng là một phương án. Như vậy là thầy thấy 3 phương án em đưa ra cũng có thể chúng ta đi tìm được những cái thắc mắc của mình. Vậy chúng ta nên gõ to lên bạn cá hóa sản và sản phẩm gõ xong đặt tay lên, gõ trong kia đặt tay lên xem cây bóng như thế nào. Chưa? Đó, thấy làm lại này, mình gõ cái gì như thế nào này, có con đúng không ạ? Đó là một cái tiết là làm lại nhớ ý kiến theo dõi để mình ghi chép. Tiến hành làm thí nghiệm 2 để sau đó ghi chép kết quả vào làm thí nghiệm cái nói là to lên để cảm giác cái tay nó như thế nào, nói to nó nói to thế này, nói cái tiếng một không theo ra nói cái tiếng để cảm giác mình đã cảm giác đó. Chưa? Rồi, đi cả em chia sẻ với nhau đi kết quả. Ý nghĩa một thôi, một tôi biết kết quả. Cảm nhận cái nghĩ là cái gì đó cũng không gì mà kiện cái máu. Em đồng loạt thực hiện với bạn để đi vào đó cho chính xác cái kết quả thực hiện. Đây là đi ba cái kết quả của mình cho xem cái kết quả của mình. Đừng có một bên. Và thầy cùng nhất trí với ý kiến của các em đó là âm thanh do các vệt rung động và phát ra. Đây chính là nội dung mà chúng ta cần ghi nhớ trong bài học hôm nay. Các em nhắc lại cho thầy nào. Âm thanh do các vệt rung động phát ra. Thầy mời Hoàng nhắc lại thầy nào. Âm thanh do các vệt rung động phát ra. Rồi, như vậy các em đã giải quyết được cái thắc mắc là vì sao mà các vệt phát ra âm thanh như nào? Vì sao nào? Vì rung động, các vệt rung động phát ra âm thanh. Vậy bây giờ thầy có một câu hỏi hỏi các em. Âm thanh mang lại lợi ích gì cho con người? Thầy mời đi. Âm thanh
con người giải trí. Thầy mời Trân Mát. Ông Thanh Dung về lá thành phố Đảng Hoa. Rồi. Ai nữa? Chúng ta. Ông Thanh Dung này Đúng ông thêm giúp con người học tập tốt hơn đúng chứ nào? Ai gọi ý kiến nào đó? Mang lại lợi gì? Thầy ơi. Cái âm thanh mang lại lợi cho con người nghe được tiếng chim hót. Đúng chứ nào? Mang lại rất nhiều lợi ích. Chúc chúng ta học tập này, chúc ta nói chuyện này, đúng chứ nào? Nghe lời thầy cô thì nghe lời cha mẹ này, đúng chứ nào? Rồi nghe tiếng chim hót này, nghe hát này, nghe nhạc này, đúng chưa? Nhưng các em chú ý, khi sử dụng âm thanh phải sử dụng đúng cách và đúng nơi đúng chốn. Nếu sử dụng âm thanh quá to thì sẽ gây hiện tượng gì nào? Sẽ gây đến là tai chúng ta là sẽ bị ảnh hưởng. Thứ hai nữa là nếu quá nhiều âm thanh mà gây to thì gây đến hiện tượng là ô nhiễm tiếng ồn, một cái hiện tượng đang còn gây nhức nhối trong ở các cái thành phố đông người. Ở nhà các em mở nhạc quá to trong nhà thì sẽ ảnh hưởng đến mọi người trong nhà và mọi người xung quanh. Đến chỗ bệnh viện mà các em đi và chạy cười đùa thật nhiều thì có gây ảnh hưởng không nào? Âm thanh là tốt như vậy nhưng các em sử dụng cần phải là đúng nơi đúng chỗ và đúng cái cường độ của âm thanh. Bây giờ là để xem các em có tai chúng ta có nghe được các cái âm thanh chính xác hay không. Thầy có một trò chơi là tai ai vì thế. Bây giờ cả nhà sẽ tổ chức theo nhóm. Khi thầy phát lên một âm thanh, các em thảo luận và ghi kết quả đó vào trong các bảng. Nếu trường hợp nhóm nào sai sẽ bị loại khỏi cuộc chơi và đến nhóm nào còn cuối cùng thì nhóm đó sẽ chiến thắng. Các em rõ luật chơi chứ nào? Chúng ta sẽ chơi. Thứ nhất, đây là tiếng gì? Ai có kết quả sẽ đưa lên. Bây giờ sẽ là đáp án. Như vậy là cả bốn em đều, cả bốn nhóm đều nghe chính xác. Âm thanh thứ hai. Đấy, để bạn biết. Nếu sai của đáp án thì sẽ bị loại khỏi cuộc chơi. Rồi, mời cả nhóm được kết quả. Và đáp án của thầy như sau. Tiếng xe chạy. Như vậy là nhóm Cha Mau là chưa chính xác. Rồi nhóm Cha Mau là rời khỏi cuộc chơi. Tiếp tục câu số 3. Câu số 3. Thời gian đã hết. Thầy mời ba nhóm còn lại đi kết quả. Tiếng gió thôi, tiếng gió thôi, tiếng gió thôi. Chúng ta cùng kiểm tra đáp án. Và xin còn một câu hỏi cuối cùng. Các em chú ý lắng nghe.
quả của ba lô sau lại. Tiếng sóng biển, tiếng sóng biển, tiếng sóng biển. Và kết quả là tiếng sóng. Dạ, như vậy là chúng ta cùng chia buồn với nhóm Trà Mao đã không hoàn thành cái tai của mình. Các bạn nhóm Sơn Ca là về của bạn người là tai nghe cho chính xác. Chưa? Chưa, nhóm Trà Mao. Được rồi. Trả lời chú ý đấy bạn. Như vậy là các em đã nghe âm thanh và biết được vì sao mà mọi người phát ra âm thanh, để giúp các em củng cố thêm về cái kiến thức của bài học. Thầy mời cả lớp cùng nhìn lên bảng, chúng ta xem một cái video clip. Bình thường chúng ta không nhìn thấy, không quan sát được sự rung động của phát ra âm. Chúng ta chỉ cảm nhận được sự rung động đó qua việc sờ vào hoặc tiếp xúc với vật phát ra âm. Cô mời các bạn xem một đoạn phim quay chậm để nhận thấy rõ sự rung động của vật phát ra âm. Sự rung động của vật phát ra âm được truyền đi trong không khí. Ta đã thấy ngọn lửa rung rất nhiều. Mời các bạn quan sát thêm một đoạn video nữa. Giống như ngọn lửa, âm thanh truyền đến cốc, làm cốc rung, thậm chí có thể làm cốc bị vỡ vì âm thanh có mạnh. Là kết thúc. Các em có kết thúc như thế này không? Rất tiếc, kết thúc của chúng ta đã kết thúc. Mời các em nghỉ, hôm sau sẽ chúng ta sẽ tiếp tục bài